Xin chào mọi người, mình là Kaylee đây. Sau 2 ngày một đêm đi Slow từ Thái Lan sang Lào, hiện tại mình đã có mặt ở cố đô Luang Prabang xinh đẹp của nước Lào. Trong vlog trước, mình thật sự rất vui khi nhận được sự quan tâm và ủng hộ của mọi người. Đặc biệt, mình rất là vui khi nhận được lời nhắn từ chị Hà là lạ, người đã truyền cảm hứng để mình thực hiện chuyến đi này. Mình đã theo dõi hành trình du lịch của chị từ lâu và rất là thích những trải nghiệm của chị ở Thái Lan và Lào. Chính vì vậy mà nhân dịp mình tròn 30 tuổi, mình đã quyết định một mình lên đường để khám phá và trải nghiệm hai đất nước này. Và hôm nay khi được chị Hà để lại bình luận, cảm giác thật sự giống như là đu idol thành công vậy đó. Cảm ơn chị Hà, cũng như cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ kênh YouTube nhỏ bé này. Những lời động viên, chia sẻ và góp ý của mọi người là động lực lớn để mình tiếp tục và hoàn thiện từng video một cách chỉnh chu nhất. Nên là mọi người có những cái góp ý hoặc là những cái điều cần chia sẻ thì cứ thoải mái comment cho mình biết ở bên dưới phần bình luận nha. Mình thật sự biết ơn mọi người rất là nhiều ạ. Cảm ơn. Yay. À, Hưng Yên hả? Ủa sao mà chị qua đây hay vậy? Tại vì mình qua đây từ trước Covid rồi. Mấy anh chị em làm ở bên này. Không thuê nhà. Dạ. Nhà này mình thuê hả chị hay mình mua luôn rồi? Thuê rồi qua đây kinh doanh luôn hả? Ở đây thì không mua được tại vì là phải có người Quốc tịch Lào hả? Lào, hoặc là nếu mà mình muốn mua thì phải có người Lào hoặc là xem hộ. Yeah. Khách sạn mình ở có tên là Liberty Place do anh chị người Việt quê ở Hưng Yên sang Lào lập nghiệp từ trước thời Covid mở. Giá phòng mình đặt qua booking.com là 11,6 đô, là khoảng 300.000 tiền Việt Nam một đêm. Vì giá cũng khá dễ chịu, phòng sạch sẽ, rộng rãi, thoải mái nên mình quyết định đã book thêm 2 đêm nữa và chuyển khoản trực tiếp qua ngân hàng Việt Nam cho chị chủ, nên là không cần phải đổi sang tiền Lào nữa. Anh chị chủ nhà dễ thương, thân thiện nên là dù đang ở một đất nước xa lạ mình vẫn cảm thấy rất là gần gũi như là đang ở nhà vậy đó. Với 300.000 một đêm, homestay còn bao gồm một bữa sáng khá đầy đủ với nước ép trái cây, cà phê, bánh mì với trứng hoặc là pancake do hai bạn nhân viên người Lào chuẩn bị. Ngoài ra, khách sạn còn chuẩn bị xe đạp miễn phí cho khách lưu trú sử dụng tham quan phố cổ nữa. Nên là sau khi ăn sáng xong, mình đã lựa một chiếc xe đạp cute nhất và bắt đầu khám phá thành phố cổ Luang Prabang trong một buổi sáng đầy nắng. Luang Prabang là một thành phố cổ kính và thơ mộng nằm ở phía bắc Lào, được bao quanh bởi núi non trùng điệp và là hợp lưu của hai con sông lớn, đó là sông Mekong và sông Nam Khan. Nói chính xác hơn thì sông Nam Khan chính là nhánh của sông Mekong, nên nước sẽ từ sông Mekong đổ vào sông Nam Khan. Luang Prabang từng là kinh đô của vương quốc Lan Sang hùng mạnh từ thế kỷ thứ 14, nên nơi đây mang đậm dấu ấn lịch sử, văn hóa và tôn giáo đặc trưng của Lào. Vào năm 1995 cũng là năm mình ra đời. Thật là trùng hợp, Luang Prabang được UNESCO công nhận là di sản thế giới nhờ vào vẻ đẹp hòa quyện giữa kiến trúc truyền thống Lào và những công trình thời kỳ Pháp thuộc, cũng như hàng trăm công trình kiến trúc tôn giáo cổ kính vẫn còn được bảo tồn cẩn thận tới ngày nay. Thành phố nổi tiếng với không khí đượm màu cổ kính và yên bình, nhịp sống chậm rãi chưa bị thương mại hóa và nét văn hóa Phật giáo sâu sắc nhờ vào việc bảo tồn các giá trị truyền thống. Nhờ đó mà Luang Prabang trở thành địa điểm du lịch nổi tiếng thu hút nhiều khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Đây là điểm đến lý tưởng cho những ai thích sự bình yên, tĩnh lặng trong không gian lịch sử của thành phố di sản, được coi là cái nôi của văn hóa bản địa Lào. Một số địa điểm nổi tiếng tại Luang Prabang đó là chùa Wat Sin Thong, ngôi chùa cổ kính và linh thiêng bậc nhất Lào; thác Khoang Si, thác nước trong xanh nhiều tầng với vẻ đẹp hùng vĩ; lễ khất thực buổi sáng, một nghi thức truyền thống đặc sắc phản ánh đời sống tâm linh của người dân; và tất nhiên là không thể thiếu những quán cà phê nhà cổ và khu chợ đêm nhộn nhịp.
Sau khi đạp xe dạo một vòng thành phố, mình quyết định dừng chân tại một tiệm cà phê có tên là Formula B. Đây là tiệm cà phê mà mình đã lưu lại từ trước khi thấy Georgie, chị bạn người Anh, đăng story lúc đang ở Luang Prabang. Georgie là vị khách đầu tiên bước vào quán cà phê của mình vào ngày mình âm thầm mở thử. Từ khi biết mình mới mở quán là ngày nào chị cũng ghé ủng hộ, rồi dần dần tụi mình trở thành bạn của nhau. Sau khi rời Mũi Né thì Georgie tiếp tục hành trình du lịch vòng quanh châu Á, trong đó có Lào. Tụi mình vẫn giữ liên lạc, theo dõi nhau qua mạng xã hội. Vì cũng có ý định đi Lào nên khi thấy Georgie đăng story về một tiệm cà phê yêu thích ở Luang Prabang, mình đã lưu lại ngay để dành khi nào đến Lào mình sẽ ghé. Và rồi hôm nay mình thật sự đang ngồi ở đây một mình giữa một thành phố xa lạ nhưng cảm giác lại rất quen thuộc. Georgie, I'm here. Và mình chợt nhận ra rằng có những người chúng ta gặp không chỉ là một sự tình cờ ngẫu nhiên mà còn là những mối duyên âm thầm dẫn ta đến những nơi ta chưa từng đặt chân, cho ta những trải nghiệm mà nếu chỉ ở mãi một chỗ có lẽ sẽ chẳng bao giờ có được. Và đúng là cuộc sống đầy bất ngờ như vậy đó. Khi mình đang nhâm nhi cà phê và ăn bánh ngọt thì Federico, anh bạn người Ý đi Slobo cùng mình hôm qua, bất ngờ nhắn rủ mình đi trekking đến thác Khoang Si. Federico là một kỹ sư người Ý rất là mê trekking. Anh này cũng rất là thích đi du lịch trải nghiệm nên đã tranh thủ bay qua Thái, đi Slobo sang Lào, tìm đường trekking trước khi đi tàu sắt đến Trung Quốc để dự một hội nghị chuyên ngành. Lúc còn trên tàu thì Federico có hỏi kế hoạch của mình ở Luang Prabang là gì. Mình nói là mình không có kế hoạch gì cả, khi nào tới thì mình sẽ tính. Anh hỏi là nếu mà ảnh tìm được đường trekking ở Luang Prabang thì mình có đi không? Tính mình thì rất là thích đi khám phá, đặc biệt là các hoạt động như là leo núi, cắm trại hoặc là trekking, nên là được rủ đi là mình ok liền luôn. Nhưng mà mình nghĩ ảnh rủ lơi vậy thôi chứ không ngờ là ổng đi thiệt. Mà ổng rủ đột xuất lắm nha, kiểu là 10 phút nữa tôi đi rồi, bạn có muốn đi không? Mình vào Instagram check độ uy tín, thấy anh này mới nhận bằng tiến sĩ mà cũng hay đăng hình đi trekking đủ thứ nước, nên là mình ok. Rồi về nhà thay đồ, hẹn ảnh qua homestay đón mình đi. I need to ask you something. Yeah, Do you have a license, motorbike? I do. Okay. Do you use it? Yes, Fluent. in Italy. Okay. Yes, a lot. Don't worry. Let's not die today, okay? No, come on, no. I'm an expert driver. Seriously. Okay. Italy, you ride on the right side, right? Yeah, yeah. Yes, ma'am. Do được rủ bất ngờ nên mình hoàn toàn không có thông tin gì về cung đường trekking này hết. Chỉ biết điểm đến sẽ là thác Khoang Si nổi tiếng mà ai sẽ cũng phải đi khi đến Luang Prabang. Theo kế hoạch thì tụi mình sẽ chạy đến Ban Long, sau đó sẽ để xe máy ở đó và đi bộ trekking xuyên rừng để đến thác Khoang Si. Lúc đầu thì mình nghĩ cung đường này nổi tiếng lắm, chắc nhiều người đi lắm nha. Ai ngờ đâu, tôi tưởng là mình đang tham gia chương trình sinh tồn và đi tìm nền văn minh trước khi trời tối luôn á. Không biết cái ông này ổng tìm cái thông tin trekking này ở đâu luôn mà ta nói trên đường đi không thấy ai đi trek hết. Kiểu cái đường này cũng phải chục năm rồi không ai đi vậy á. Started Ban Lao. It's really nice village. There is very local people. There is this kind of tribe. The people there, they have a specific name like Turi. Đoạn đường từ homestay của mình đến Ban Long là 20 km, nhưng đi được tầm 5 km đường nhựa thôi là tụi mình rẽ vào con đường toàn là đất đá, xung quanh toàn là cây cỏ. Lâu lâu thì có xuất hiện vài ngôi nhà của những người dân tộc địa phương hai bên đường.
Do đang mùa mưa nên có những đoạn đường lầy lội bùn đất, nên là mình phải xuống xe đi bộ để Federico chạy xe qua không bị lún. Lúc này ổng còn chọc mình, tạm biệt mình, bỏ mình ở lại đây nữa chứ. Nói chung anh này tay lái cũng cứng nên là mình cũng có phần yên tâm. Ballon. Chạy tới khúc này thì phía trước có rào chắn lại không cho đi nữa. Hỏi cô này thì cô kêu là tụi mình phải quay lại đi đường khác thì mới tới Ban Long. Lúc sau thì tụi mình mới biết ở đây là Thác Nam Đông. Đường đi tiếp theo hình như là đường vào khu du lịch riêng thì phải, nên không có được vào. Tụi mình tính chạy xe đi vòng lại theo hướng dẫn của cô, thì Federico nói là thôi thì đã lỡ tới đây rồi thì vào tham quan luôn. We go into Nam Dong Waterfall. Wow. Look at the water. Thế là tụi mình đi xuống xem bên dưới có gì, thì tụi mình mới phát hiện là ở bên dưới có một dòng suối có nhiều tầng, màu ngọc bích ảo diệu chạy dưới thung lũng. Hai bên người dân họ dựng chòi xung quanh cây cỏ mát rượi. Tụi mình ngỡ ngàng không ngờ ở đây lại có chỗ đẹp đến như vậy luôn á. Vui mừng vì tìm được hidden gem, nhưng mà mình không biết nó có hidden hay không, hay là do hai đứa mình quê mùa không có biết chỗ này hay sao á. Nhưng mà ở đây chỉ có duy nhất hai đứa mình là khách du lịch, còn lại là người dân bản địa. Ngồi làm ngụm bia lạnh giữa núi rừng thiên nhiên cộng với tiếng suối chảy róc rách, mình dạy Federico cách cụng bia ở Việt Nam và bàn về lịch sử của các nước Đông Nam Á. Tự nhiên thấy cuộc đời cũng thú vị ghê. 1, 2, 3, go! Uống hết bia thì tụi mình tranh thủ tiếp tục lên đường để đến Ban Long. Ban Long là một ngôi làng vùng cao nhỏ, người dân chủ yếu là các dân tộc thiểu số ở vùng núi. Hình như Ban có nghĩa là làng thì phải, giống như Ban Can Wat ở Thái. Nhiều địa danh trên đường đi cũng bắt đầu từ chữ Ban. Cuộc sống ở đây theo cảm nhận của mình khá là tách biệt với cuộc sống hiện đại. Người dân vẫn duy trì lối sống truyền thống, nhà cửa mộc mạc đơn sơ, công việc gắn bó chủ yếu với thiên nhiên. Nếu như mà không có Federico thì chắc là mình sẽ không bao giờ biết đến nơi này, vì đây là điểm dừng chân trước khi bắt đầu hành trình trekking đến Khoang Si. Sau khi đến Ban Long thì tụi mình dừng chân tại một tiệm tạp hóa để mua ít đồ ăn, nạp năng lượng cho chuyến đi hành xác sắp tới. Ở đây tụi mình còn gặp được các em nhỏ rất là dễ thương. How old are you? What do you want? I buy them. Okay.
I need to, I need to bring. I have a friend that really asked me if I can bring a book for kids in their own language. So like in Latvian or. The old language. Where? You want to buy it? Can I buy? How much? Okay. Yeah. Ngồi được một lúc thì các em nhỏ tập trung đông hơn. Federico ngỏ ý muốn mua sách của các em cho một người bạn. Mình ham vui cũng mua vài cuốn để về làm kỷ niệm. Rồi mấy em còn chạy về nhà lấy thêm sách để bán cho tụi mình nữa. Dễ thương hết sức luôn á. Con nít ở đây nó hiền khô à. Tụi nhỏ ngồi tụ tập một góc trong làng để chơi với nhau, chứ không có điện thoại để mà chơi game hay là nhảy TikTok như là trẻ em thành phố. Tự nhiên mình nhớ lại thời con nít, tuổi thơ của mình đi chơi và lâu lâu cũng bắt gặp người nước ngoài trong xóm. Tụi mình hello vài câu, rồi họ còn cho kẹo, cho bánh, có người còn chụp hình, rồi gửi hình về bưu điện cho đám con nít trong xóm nữa. Hy vọng là các em lớn lên có thể đi xa, biết nhiều hơn để mở rộng thế giới quan và để có thể thấy bầu trời bao la đến nhường nào. Tự nhiên mình cũng thấy hình ảnh của mình trong các em, nên là khi thấy xe kem đi qua, mình gọi vào để mà mua kem cho các em ăn. Nhưng mà bất ngờ là cái anh bán kem lại là người Việt Nam mọi người ơi. Iskilai. You Iskilai. Okay. Việt Nam. Oh. Việt Nam. The same? Làเป็นคนเวียด Different? Phải Việt. Việt Nam. Việt Anh Nam. người Việt Nam. Anh người Việt Nam hả? Thiệt không? Sao anh ở đây? Sao bán gì mà Làจะกินข้าวเลยห้ามไปăn cơm nhiều loại lắm ạ. Cơm này cơm Thái. Em thích ăn kem này. Kem này. Vị gì vậy? 5.000 cốc này. Nè em, đó là vô America. Thua làคนอเมริกา Vừa tham thường, vừa tham. You want ice cream? No, thanks. You? Ice cream? Ice cream. Okay, for ice cream. Ăn nè. Anh này cũng là người Việt nè mọi người. Trời ơi, người Việt Nam ở Lào nhiều quá. Anh tên gì anh? Hoàng. Anh Hoàng. Ice cream? Hello ice cream. Cho thêm vali anh. I can pay for this. I pay already for, so you can pay for 3 of them. Yeah. Cho em ly nước anh. Cặp trai. Thank you. Chị chủ tạp hóa rủ mình ở lại ăn cơm, nhưng do mình còn khá là no và không ăn nổi nên là phải đành từ chối chị. Và sau khi tạm biệt các em nhỏ, tụi mình chạy xe đến nhà của một người dân, xin nhờ để xe để bắt đầu trekking vào rừng. Có một thông tin thú vị là Federico nói là sao mình lại thấy vui khi gặp đồng hương quá vậy. Thì mình nói là tất nhiên là mình vui rồi, vì ở đất nước xa lạ mà mình thấy người Việt Nam là mình có cảm giác giống như là anh em hàng xóm láng giềng vậy á. Còn Federico thì ngược lại, ảnh nói là ảnh thì không thích gặp những người châu Âu cho lắm, vì khi mà đi chơi thì ảnh thích đi chơi nói chuyện với dân châu Á hơn, nên chắc đó là lý do mà ảnh rủ mình đi trekking chung.
Đoạn đường từ làng Ban Long tới thác Khoan Si, nếu mà tính theo đường chim bay thì chỉ tầm 5 km, nhưng trên thực tế thì nó rất là xa, bởi vì địa hình đồi núi rất là phức tạp và trên đường đi thì không có bảng chỉ dẫn, cũng như tụi mình không có kết nối mạng để xem đường đi nên là bị lạc mấy lần luôn. Waterfall. Khúc này là tụi mình đi vào rẫy của người dân. Trên Google Maps thì có đường đi tiếp nhưng mà họ bảo là không đi được và phải đi cái đường khác, nên là tụi mình đành phải quay lại và kiếm một con đường khác để đi. Khi mà quay lại để mà đi đường khác thì tụi mình lại gặp rào chặn. Nhưng mà dù gì thì tụi mình cũng đã cất công đi tới tận đây rồi nên là vẫn cố chấp leo rào và đi tiếp. Tụi mình đi bắt đầu từ 2 giờ rưỡi chiều mà phải tới 5 giờ rưỡi thì tụi mình mới tới được vị trí của thác nước. Do đang mùa mưa nên là cảnh quan trong rừng, cây cối tùm xanh mướt, mà cũng may hên là bữa đó không có mưa, chứ nếu mà có mưa thì tụi mình cũng phải ráng vừa tắm mưa vừa đi. Tại vì hai đứa cũng chủ quan á, nghĩ là đường đi ngắn nên là cũng đâu có ai chuẩn bị gì đâu. Mình thì chỉ xách theo một cái túi đựng camera, điện thoại và một cái bình nước để uống. Đáng lẽ ra là mình phải đeo một cái ba lô thì mới tiện để mà đeo trên lưng thì sẽ dễ mà đi trekking trong rừng hơn. Nhưng mà cái chiếc ba lô nhỏ của mình thì mình đã cho cái em bé người Lào ở trên slow boat rồi, nên là mình đành xách theo túi vải trên vai để mà đi trekking. Thường thì mọi người sẽ bắt túc túc hoặc là sẽ book tour để mà đi tới thác Khoan Si. Nếu mà Federico không rủ mình đi trekking thì chắc là mình cũng sẽ book tour để mà đi chung với mọi người. Chứ mình đâu có ngờ là mình sẽ phải đi vào rừng sâu nước thẳm như vậy để mà tới thác nước đâu. Nhưng mà cái lúc mà tụi mình đi tới cái đường này á là mình cũng không biết là nó không có theo dự định. Tại vì cái dự định ban đầu là đi cái đường kia, và khi mà phải đi một cái đường khác thì trời ơi má ơi, thì tụi mình cũng không biết là con đường này nó có dẫn tới thác nước không nữa, và chỉ thấy là có một cái con đường mòn và cứ thế đi thẳng thôi. Dự tính của Federico là sau khi tới thác nước sẽ cho mình đi túc túc chung với những người đi tour để mà về trung tâm Luang Prabang, còn ảnh sẽ đi trekking ngược lại vào rừng một mình để về Ban Long để lấy xe máy chạy về Luang Prabang. Oh, we have to wait. Maybe this one. Đi 2 tiếng trong rừng mà mình không biết là mình có đường ra hay không, nên là tâm lý của mình cũng khá là hoảng á mọi người. Nhưng mà ông Federico thì ổng rất là bình tĩnh luôn. Ổng cứ hỏi mình ổn không, ok không, tại vì lúc này là mình không thể nào mà nói chuyện được nữa, bởi vì mình vừa rất là mệt mà tâm lý mình cũng đang rất là hoang mang á. Nhưng mà được cái là ổng cũng hay nhưng mà ổng đi rất là nhanh. Nhưng mà được cái là cũng hay quay lại hỏi thăm are you ok, ổn không này kia nọ, rồi cũng hay dừng lại để mà mình uống nước á. Nhưng mà cũng may quá, trời ơi, kiểu như là một trải nghiệm rất là để đời luôn á trời. May là tụi mình đã tìm nghe được tiếng thác và đi theo tiếng thác thì cũng đã tìm được tới cái dấu hiệu của sự sống của nền văn minh, và từ lúc đó tụi mình rất là mừng. This way.
Khoang Si là một thác nước tự nhiên, có rất là nhiều tầng nước đổ xuống, tạo thành những cái hồ nước tự nhiên có màu xanh ngọc bích rất là đẹp. Nhưng đối với mình, thác Khoang Si còn mang một vẻ đẹp rất là đặc biệt, bởi vì mình phải trải qua một cái hành trình khá là gian nan. Vì mình phải đi xuyên rừng trong suốt 3 tiếng đồng hồ cùng với một người bạn từ phương xa trong một dịp rất là tình cờ. Và mình nghĩ là đây là một trải nghiệm rất là đặc biệt và thật sự đáng nhớ vào năm mà mình 30 tuổi. Sau khi ngắm thác xong thì lúc này là 6 giờ chiều, kế hoạch ban đầu đã bị đổ vỡ. Lúc này thì khách du lịch cũng đã về hết, tức là không còn chiếc xe túc túc nào chạy về trung tâm nữa. Trời quá tối để Federico có thể đi bộ trong rừng về Ban Long để lấy xe máy. Tụi mình đành đi hỏi xe để chở tụi mình về làng Ban Long để có thể lấy xe máy chạy về Luang Prabang. Mình kêu họ chở về Luang Prabang thì rất là dễ, nhưng mà để mà kêu họ chở tới cái làng Ban Long thì họ phải rất là đắn đo và suy nghĩ. Bởi vì trên thực tế cái khoảng cách từ làng Ban Long với lại thác Khoang Si như mình nói là chỉ có 5 km thôi, nhưng mà nó không có đường đi thẳng tới đó đâu mọi người phải đi vòng hết một vòng, kiểu như gần hết cái vòng tròn luôn á, để thì mình mới có thể tới được làng Ban Long. Và họ phải đắn đo suy nghĩ rất là nhiều, và hên là họ đã đồng ý chở tụi mình đi. Và họ lấy giá cũng rất là cao, họ lấy tụi mình 900.000 kíp, thì tức là 1,2 triệu cho chặng đường 40 km. Lúc đó trời cũng đã gần tối và tụi mình thì không có lựa chọn nào khác, nên là đành phải chấp nhận thôi. May mà tụi mình điêu được xuống còn 600.000 kíp. Để tiết kiệm thời gian thì Federico đã giúp họ dỡ hàng xuống cho nhanh. Và sau đó thì ảnh dẫn tụi mình tới xe của vợ chồng em vợ để chở tụi mình tới Ban Long. Thank you. Thank you so much. Bye. Bye. Lúc đầu mình thấy họ lấy giá khá là cao, nhưng mà suy đi nghĩ lại thì cái đường từ thác Khoang Si về làng Ban Long nó rất là ghê, và trời thì rất là tối, nên là mình thấy cái giá đó nó cũng khá là hợp lý. Sau khi anh tài xế thả tụi mình ở Ban Long thì tụi mình lấy xe máy và chạy xe về Luang Prabang trong đêm. Và may mắn là tụi mình cũng đã an toàn để quay về Luang Prabang. Vâng, và đó là ngày đầu tiên của mình ở Luang Prabang, với một cái chuyến đi, một trải nghiệm mà không thể nào mà quên được luôn á. Vlog cũng đã khá dài rồi, hẹn mọi người khám phá những địa điểm khác của Luang Prabang vào vlog tiếp theo nhé. Mình là Kaylee, cảm ơn vì đã xem. Bye!